Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh với nhân thịt mặn nè, kết hợp thêm đậu xanh nữa, dẻo dẻo, béo, bùi, thơm ngon. Ngon như bánh ít mà mình không có cần dùng đến bột nếp. Dễ làm mà mình ăn sang ngày vẫn ngon luôn á. Bây giờ thì mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 150g đậu xanh ha. Các bạn ngâm nước cho nó nở mềm á, cái mình nấu nó nhanh lắm. Nấu chút xíu thì đậu của mình nó cạn và nó chín. Đây là nước lá dứa nè, thường là mình xay nhiều, sau đó thì cho vào trong hộp vậy nè, cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Thì các bạn để từ 1 đêm cho đến 1 tuần lễ thì mình dùng, nó sẽ thơm nha. Chắc cái nước trong này bỏ đi, thường là mình bảo quản vậy, chứ mỗi lần làm mỗi lần xay thì nó cũng mất thời gian và tốn công. Và làm cái cách này thì mình lấy được cái tinh chất lá dứa mà nó không có bị đắng, đậm màu nữa. Mình dùng phần bột là 1 chén bột gạo 150g. Bên đây là 1 chén bột năng cũng là 150g nha. Tinh chất lá dứa thì mình cho ra đây nửa chén. Các bạn sẽ pha bột luôn, mình cho hết 1 chén bột gạo, 1 chén bột năng, tỷ lệ mình dùng 1:1 á. Cái phần nước lá dứa này các bạn sẽ thêm nước vô cho nó đủ 1 chén nha. 1 chén nước lá dứa kết hợp với nước vậy là 250ml nè. Rồi mình sẽ thêm 1 chén nước nữa là 250ml nữa. 2 chén bột và 2 chén nước. Công thức rất là dễ nhớ luôn, mà bánh của mình cho ra có độ mềm dai và dẻo, ăn ngon lắm, không có bị bở mà nó cũng không có bị quá dai nữa. Cứ khuấy đều, sau đó thì mình để yên 15 phút cho nó nghỉ. Phần bột sau 15 phút thì bây giờ các bạn sẽ lấy cái chảo chống dính, mình cho hết vô nha. Chảo chống dính thì làm nó sẽ không có bị dính bột và nó dễ lắm. Mình thêm vào trong đây muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ sẽ khuấy đều lên. Mình có bán thêm các sản phẩm nhà bếp ở trong phần mô tả video á, các bạn bấm vào mua ủng hộ mình nha. Khuấy đều ở trên bếp với lửa vừa thôi. Mình khuấy vậy nào bột của mình nó sẽ đặc lại từ từ á. Bắt đầu nó có hiện tượng đặc rồi nè. Nước lá dứa này hoàn toàn từ cái lá dứa tươi, không có cần phải thêm màu, mà bánh của mình nó thơm, màu cũng đẹp nữa đó. Làm kiểu này các bạn không có sợ là mình dùng lá dứa nhiều quá mà nó sẽ bị đắng nha. Không hề bị đắng luôn á, mà màu lại đẹp nữa. Mình làm xong hết rồi nè, bây giờ tắt bếp luôn. Tiếp theo là mình có chuẩn bị hành tím và tỏi lột vỏ sạch. Bây giờ các bạn sẽ băm nhỏ nhỏ ra cho nó đều đều vậy đó. Cái phần này chút nữa mình phi thơm lên để xào nhân. Hành lá và ngò rí cũng sắc nhỏ ra luôn. Kết hợp vậy thì nhân của mình nó thơm ngon. Mình có ở đây nửa chén thịt nạc nha, xay ra trước. Hành tím và hành lá mình cũng sắc sẵn rồi nè. Rồi bây giờ cho dầu ăn vào chảo. Mình sẽ phi thơm cái phần hành tím và tỏi cho nó dậy cái mùi lên á. Rồi tiếp theo thì cho thịt vô xào. Các bạn nhớ để lửa thiệt lớn nha. Cái bước này mình đừng có sợ nó khét, cứ để lửa lớn rồi cái mình xào săn lên. Thì thịt của mình nó thơm mà nó tơi rời, nó không có bị dính chùm lại. Cho hết cái phần đậu xanh đã nấu chín vô. Đậu xanh các bạn nấu chín, sau đó mình để ra ngoài cho nó khô ráo. Mình nêm vào đây muỗng canh đường, thêm muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối nữa, một ít tiêu xay nữa cho nó thơm nha. Rồi trộn đều lên. Cái phần gia vị này là mình nêm nó sẽ hơi đậm đà chút, mặn mặn ngọt ngọt, bởi vì cái phần bột là mình làm bột lạc đó, mình không có cho gia vị vào trong bột, nên là phần nhân các bạn làm đậm đà chút, ăn nó mới ngon. Cuối cùng là hành lá và ngò nè. Trộn đều lên nữa ha. Phần nhân vậy là được rồi, không cần phải xào nó khô quá đâu. Mình để nguội nó còn khô hơn nữa đó. Mình lót cái màng bột vào trong cái xị tre. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bột. Bột nãy giờ mình để nó cũng nguội bớt rồi đó. Dàn cho nó mỏng ra. Rồi các bạn sẽ múc phần nhân mình cho vào.
Cái bột á là mình dùng mỏng thôi nha, tại vì bột lạ, chủ yếu là mình làm cái phần nhân nó hơi lớn thì bánh của mình ăn nó mới đậm đà, nó mới ngon, nó không có bị quá nhạt á. Túm cho nó sát vô. Rồi vậy là xong rồi nè. Các bạn cứ để qua, hoặc là mình cho vào trong cái mâm, mình quét chút xíu dầu ăn cũng được nữa, để cái màng bọc á thì nó không có bị dính bột. Cứ làm lần lượt vậy nè, túm cho nó sát vô để cho nó đừng có ló nhân ra bên ngoài. Làm cho đến hết cái phần bột này. Đây mình làm được 15 cái bánh nha. Làm sẵn, sau đó thì mình gói nó sẽ nhanh. Lá chuối thì các bạn trụng sơ qua nước nóng, hoặc là có nắng thì mình đem phơi nắng. Mấy bữa nay trời mưa nên không có nắng, mình trụng sơ qua nước nóng cho nó đừng có bị giòn. Sau đó thì mình lau cho nó sạch lại cho nó khô ráo. Quét lên trên cái mặt lá một ít dầu ăn nha, để chống dính và giúp cho bánh nó bóng hơn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái viên bột á, các bạn cho vào ở giữa của cái lá. Cái lá này á, thì mình xé bề ngang khoảng 1 gang tay là mình túm cái bánh nó vừa ha. Cũng không cần phải xé rộng quá, nó cũng hao lá. Rồi vậy thôi, mình làm cái kiểu này đơn giản nhất nè. Úp 2 cái đầu lá xuống dưới. Cái bánh này á, thì nó không có chảy nên là mình gói nó dễ lắm, nó khô ráo á. Cũng làm tương tự nha, mình nhớ mỗi một cái bánh đó là mình quét sơn lớp dầu ở trên miếng lá để bánh của mình hấp ra nó không có dính. Rồi cũng túm nó sát xuống. Nhìn cái bánh hấp dẫn ha, gói nó vùng vùng lên cao vậy nè, nhìn nó ngon. Đây mình gói xong hết rồi, 15 cái bánh. Vừa ngon mà vừa nhanh nữa, không có cần buộc dây, cũng không cần làm theo cái kiểu bánh ít hao lá mà lại tốn thời gian. Làm kiểu này nhanh gọn lẹ mà ăn vẫn ngon, vẫn thơm mùi lá chuối. Đây là mình dùng cái nồi hấp bằng nhôm nè. Bắt sẵn nồi nước sôi. Các bạn cho bánh vô, mình sẽ hấp 20 phút với lửa trung bình. Sau 20 phút là bánh của mình nó chín nè, tại vì mình gói cũng vừa đó, không có quá lớn đâu. Thơm mùi lá chuối nè. Rồi lấy bánh ra nha, chờ cho nó nguội bớt một chút là mình ăn được rồi. Bánh này á, thì á, mình ăn á, nó mềm mềm dai dai nè. Bạn nào mà cử nếp á, thì mình có thể làm cái bánh này. Ăn nó ngon giống như bánh ít bột nếp vậy đó. Không hề thua đâu, nhưng mà mình không có cần dùng đến bột nếp. Giống như á, là mình làm cái kiểu bánh bột gạo vậy đó. Nhưng mà mình pha thêm bột năng vậy nè. Bánh của mình nó có độ dai dai mềm mềm và thơm mùi lá dứa nữa các bạn. Bên trong á, là mình dùng nhân thịt mặn á, nên ăn không hề ngán. Nhưng á, thì nó nhiều, ăn rất là đậm đà luôn. Bột ít nhưng to thì ăn ngon. Nếu mà muốn thích cho nó no bụng mà khỏi cần ăn cơm, các bạn có thể chan thêm một ít nước mắm và thêm chút xíu rau thơm. Ngon lắm các bạn, ăn no luôn á. Thơm cái mùi lá dứa và thơm cái mùi của lá chuối nữa. Bột á, thì dai dai mềm mềm. Và đặc biệt công thức này thì mình làm xong á, ăn được 2 ngày luôn, không có bị hư gì hết nha. Bánh vẫn dẻo ngon. Bây giờ á, thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.